Chào con yêu. Nếu một ngày nào đó, khi con đã đủ lớn để lắng nghe và hiểu những lời này, mẹ muốn con biết mọi thứ bắt đầu từ đâu. Kênh RuEm được tạo ra từ niềm hy vọng và tình yêu trong trẻo nhất của mẹ. Từ khoảnh khắc đầu tiên mẹ biết rằng con đang lớn lên trong bụng mẹ. RuEm, lời ru và truyện kể của cả nhà dành cho em. Đó là nơi tình yêu được cất lên thành lời ru, là kênh âm thanh nơi cả gia đình gửi gắm yêu thương qua những bài ru, những câu chuyện và những thông điệp dịu dàng dành cho em bé của ba mẹ. Từ khi con còn là một sinh linh bé nhỏ trong bụng mẹ, cho đến khi con 3-4 tuổi, khi con vẫn còn tò mò về thế giới, vẫn còn bé bỏng trong vòng tay của ba mẹ muốn con có một nơi để nghe, để cảm nhận và để nhớ rằng con luôn được yêu thương. Mẹ vốn là người nghiện công việc, một người luôn muốn làm gì đó có ý nghĩa. Khi mang thai, thay vì chỉ nghỉ ngơi, mẹ lại tự hỏi, mình có thể làm gì cho con ngay từ bây giờ? Với mẹ, thai giáo không chỉ là nghe nhạc cổ điển hay để ba mẹ nói chuyện với con trong bụng. Nó là tất cả những hy vọng, niềm vui, nỗi sợ và một chút xíu bài học mà ba mẹ đã gom góp suốt 35 năm sống trên cuộc đời này. Để giờ đây, ba mẹ muốn trao tất cả lại cho con. Những bản thu trong kênh này có thể không hoàn hảo, đôi khi run run, có tiếng cười, hơi thở hay một chút sai nhịp. Nhưng tính từ những điều mộc mạc ấy, vòng tay yêu thương của cả gia đình được dệt nên để ôm lấy con, dù mỗi người có thể ở một nơi rất xa. Nhiều đêm mẹ trằn trọc, không ngủ được, mẹ lại nhớ tiếng ru của bà ngoại ngày xưa. Chỉ cần nghe tiếng bà, mẹ thấy bình yên, thấy mình được an toàn. Mẹ mong con cũng sẽ cảm nhận được điều đó, vì mẹ không thể hát ru được như bà. Mẹ hiểu rằng do giai đoạn này, khi con vẫn còn trong bụng, là lúc ba mẹ có thể gửi gắm những điều dịu dàng nhất cho con. Khi con chào đời, cuộc sống sẽ bận rộn hơn một chút. Ba mẹ sẽ quay cuồng với việc chăm sóc con và có thể không còn thời gian để ghi lại những khoảnh khắc yên bình này nữa. Mẹ còn nghĩ xa hơn, rằng khi con lớn lên, nếu có lúc nào đó con cảm thấy xa cách với ba mẹ, hay giữa chúng ta có những khoảng lặng khó nói, con vẫn có thể trở về đây. Con có thể nghe lại những bản ghi này để biết rằng từ giây phút con được hình thành trong bụng mẹ, con đã được yêu thương vô điều kiện. Và khi ông bà không còn đi cùng con suốt cuộc đời, con vẫn sẽ có được giọng nói của họ, những bài ru họ từng hát, những câu chuyện họ từng kể, như một kỷ vật để nhớ về. Với mẹ, đó là điều quý giá nhất, vì đến bây giờ, mẹ vẫn nhớ và nhớ rất nhiều, nhưng không còn nghe lại được giọng nói của ông bà ngoại của mẹ nữa. Nếu một ngày nào đó, trong cuộc sống, con gặp những khúc quanh, những hiểu lầm, hay những người thân từng thương con nay không còn gần gũi như xưa, mẹ muốn con biết rằng, ở thời điểm này, khi mẹ và ba tạo ra những bản ghi này, tình yêu ấy là thật, là nguyên vẹn, là trong sáng nhất. RuEm là món quà mà ba mẹ muốn để lại cho con, một nơi để con có thể quay về, lắng nghe và tìm thấy câu trả lời cho riêng mình. Một điều đơn giản, nhưng là tất cả những gì ba mẹ có thể làm cho con, ngay lúc này. Hi, my dear little one. If one day, when you old enough to listen and understand these words, I want you to know where it all began. RuEm was created from the purest hope and love in me, from the very first moment I knew you were growing inside my belly. RuEm, lullabies and stories from the whole family just for you. It's a place where love is spoken out loud, through gentle songs, stories, and tender messages from everyone who loves you, your mom, your dad, and our family. From the time you were just a tiny life inside me, until you're 3 or 4 years old. When you're still curious about the world, still small enough to fit in our arms. Your dad and I want you to have a place to listen, to feel, and to remember that you always loved it. Mom has always been a workaholic, someone who can't help but keep going, creating and finding meaning in every moment.
When I found out I was pregnant, instead of just resting, I asked myself, what can I do for you right now? To me, prenatal education isn't just about classical music or talking to a baby in the womb. It's about all the hopes, joys, fears, and little lessons that your dad and I have gathered over more than 35 years of living. And now we want to give all of that to you. The recordings in the channel may not be perfect. Sometimes my voice trembles, their laughter, and deep breath or a small mistake. But it's within these imperfections that love truly lives. Every sound here is a thread in the warm embrace that your family is weaving around you, no matter how far apart we may be. Many nights when I can't sleep, I think of Grandma's lullabies. Just hearing her voice makes me feel safe and peaceful. I want you to feel that too, even though I can't sing the way she did. I know that this time, while you're still inside me, is when your dad and I can fill your world with the softest, most beautiful things. Once you're born, life will become a little bit more busy. We'll be wrapped up in caring for you, and maybe we won't have time to record these quiet, tender moments anymore. And I think further ahead that one day, when you're grown, there might be moments when you feel distant from us, when there's silence between us that are hard to explain. In those moments, I want you to be able to come back here, to listen, and to know that from the very first minutes you existed, you have been loved unconditionally. And when your grandparents can no longer walk beside you in this life, you still have their voices, their lullabies, their stories, and keepsakes to remember them by. For me, that is something priceless. Because even now, I still miss my grandparents so much, and I can no longer remember exactly how their voice sounded when they spoke to me. If someday life leads you through turns and misunderstandings, if people who once loved you deeply somehow drift away, I want you to know this. In this moment, your dad and I created these recordings that love was real, it was whole, and it was pure. RuEm is a gift that we want to leave for you, a place you can always return to listen, to breathe, and to find your own answers. It's something simple, but it's everything we can give you right now.